Mình là Ba Cóp và hôm nay mình sẽ tiếp tục hướng dẫn cho các bạn một mẫu máy bay mới với tên gọi là Mũi Tên Xuyên Phá. Thì mình gọi tên như vậy bởi vì trên đầu máy bay nó có một cái hình giống như là mũi tên thế này. Thì cách xếp của máy bay này cũng khá là đơn giản. Rồi chúng ta cùng thực hiện nhé. Chiếc máy bay này nó có phần mũi rất là nặng, cho nên là nó sẽ có xu hướng là chúi đầu xuống. Vì vậy mà chúng ta sẽ cần phải bẻ cái đuôi cánh này lên một xíu để tạo cái lực nâng cái mũi lên thì máy bay nó mới bay tốt được. Thì phần này thì chúng ta sẽ đi phóng thử và điều chỉnh cái độ cong của cánh này cho phù hợp. Nào, bây giờ chúng ta đi phóng thử nè.